Hello các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Hello Như cái tiêu đề của video thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sửa một cái ESC nha. Và đây các bạn, nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, một cái ESC không chở than. Cái này chính là cái Around các bạn, 40A. Thì mình đã xài được khoảng gần 1 năm trời rồi. Đến ngày hôm nay thì mình phát hiện là nó đã bị hư nha các bạn. Và nó bị hư cái gì? Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem. Đấy, như các bạn có thể nghe thấy là cái motor nó vẫn có kêu nha các bạn đây. Đấy, nhưng mà cái RX này nó lại không có nguồn. Thành ra là chúng ta sẽ không thể nào mà điều khiển được cái ESC này cho cái motor nó quay nha. Đây, hoàn toàn không có nguồn luôn. Cho nên chắc chắn một điều rằng là cái ESC này nó đã bị mất nguồn nuôi RX rồi nha các bạn. Nếu như các bạn cũng gặp cái tình trạng y chang như thế này thì đừng có vứt cái ESC này nha. Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn cách sửa cái ESC này lại dùng bình thường luôn. Ok, thì bước đầu tiên để sửa cái ESC này thì các bạn thấy ở trên cái dây ghim vào RX nó sẽ có 3 sợi đen, đỏ với trắng. Đầu tiên chúng ta sẽ tháo cái sợi màu đỏ ra nha các bạn. Ở đây thì các bạn cắt ra như thế này là được. Chúng ta sẽ chừa lại cái sợi màu đen và cái sợi màu trắng. Về cơ bản thì ban đầu cái ESC của chúng ta nó đã bị mất cái nguồn cấp cho RX rồi các bạn. Nếu mà chúng ta cắt cái dây màu đỏ này nè, tức nghĩa là nó sẽ hoàn toàn 100% là sẽ không có nguồn vào trong cái RX luôn. Nên để cho cái RX nó hoạt động chúng ta sẽ cấp nguồn riêng nha. Ở đây mình sẽ ghim một cái cục pin 2S vào trong cái RX của mình. Do là ở đây mình xài cái RX Dumbo nè, nó sẽ chịu được cái mức điện áp từ 4.8 cho tới 10V. Thì mình ghim cái cục này là cỡ 7.4, 8V thì vô tư nha các bạn. Đây, các bạn nhớ ghim vào đúng chiều nha. Ở giữa sẽ là màu đỏ, còn ở bên tay phải sẽ là màu đen. Đây mình sẽ ghim vô cái kênh thứ tư cho các bạn xem. Đấy, đèn nó sáng rồi các bạn. Tức nghĩa là cái RX này nó đã được cấp nguồn rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ ghim cái sợi dây này vào trong RX luôn. Các bạn ghim vào kênh ga, kênh số 2. Đấy, sau đó chúng ta lắp motor vào. Đấy. Còn về cái dây nguồn của RX thì chúng ta sẽ ghim vào một cục pin khác nữa. Ở đây thì mình sẽ dùng một cái cục pin 2S để thử cho các bạn xem. Đây, cộng vô cộng, trừ vô trừ. Đấy, chúng ta bật cái TX lên. Đấy, các bạn nghe nó nhận tín hiệu không? Bây giờ mình thử cho các bạn xem nha. Đấy, cái ESC của chúng ta nó sẽ hoạt động y chang như cái lúc mà ban đầu luôn. Chỉ có điều là cái dây nguồn này nó sẽ bị mất nguồn nha các bạn. Nên là chúng ta sẽ cấp nguồn riêng vào đây là có thể dùng được rồi. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách sửa cái ESC trong trường hợp mà nó bị mất nguồn rồi. Đấy, chúng ta có thể tận dụng lại mà dùng luôn nha các bạn. Hy vọng rằng cái video này sẽ giúp được những bạn nào đang có những cái ESC mà nó bị tình trạng giống như mình có thể sửa chữa và sử dụng lại được nha. Nếu các bạn thấy cái video này của mình hữu ích thì hãy để lại một like, một bình luận, đặc biệt là một đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Và sắp tới đây thì mình sẽ chế thử cái con Gigger phiên bản Thái Lan các bạn. Bây giờ thì mình sẽ tắt video đây. Bye bye các bạn.